Trở lại năm 1992, vợ sắp sinh, hy vọng mẹ con đều khỏe. Dì Mai mau cứu người đi. Hô lên câu này, Lý Hồng Mai cũng bị hoảng hồn vì tiếng gõ gấp gáp. Võ Tổng, Kim Liên bị té à? Dì Mai không phải té, nhưng cô ấy bảo bụng đau muốn sinh con tới nơi rồi. Mà không phải ngày 15 tháng Giêng mới sinh sao? Tính sai ngày rồi à? Lý Hồng Mai mang theo một bó giấy bạc và bông băng tới nhà Võ Tổng. Võ Tổng chạy theo sát phía sau. Dì Mai, Kim Liên kêu tôi gọi bà Trương hộ sinh. Võ Tổng đi gọi nhanh, sao theo tôi nữa? Võ Tổng quay lại, chạy tới nhà bà Trương. Bà Trương ơi, giúp vợ tôi sinh con. Bà Trương mở cửa, bà Trương bĩu môi hỏi, đã sinh rồi sao? Võ Tổng không kịp giải thích thêm, cõng bà Trương chạy về nhà một mạch. Tới bếp, Kim Liên đau bụng kêu la, dì Mai, xin dì nghĩ cách giúp vợ tôi. Võ Tổng, phụ nữ sinh con đau bụng không phải bình thường sao? Trông cậu sợ quá vậy. Võ Tổng lo lắng vì kiếp trước vợ sinh non mất cả hai mẹ con trai do chị nuôi, lúc lâm chung cũng chẳng tha thứ cho anh. Dì Mai, cô ấy sinh non, cô ấy sẽ chết, cứu cô ấy. Võ Tổng đừng nói lung tung, Kim Liên sinh bình thường, chứ không phải non, cậu đừng sợ. Võ Tổng lao lên giường, ôm chặt Kim Liên nằm trên giường, nước mắt rơi lại chã. Vợ ơi, anh tỉnh rồi, anh thật sự tỉnh rồi, anh thương em, thương con gái con trai em tin anh được không? Lý Hồng Mai kéo Võ Tổng ra ngoài, vợ cậu sắp sinh con rồi, sao cậu ôm vợ la hét thế, cậu ra ngoài mau đi. Võ Tổng ôm chặt lấy vợ, miệng lẩm bẩm lung tung. Vợ ơi, anh không ra ngoài, anh muốn ở lại với em. Võ Tổng, nghe lời dì Mai đi, anh là đàn ông mà, ra ngoài đi, đừng sợ đấy. Kim Liên, anh sợ, anh thật sự sợ, anh sợ mất em và Bối Bối. Kim Liên, trách anh đi, anh nên đưa em đi bệnh viện mà, anh không xứng là người. Này cậu, tôi có thể giúp gì cho cậu, vợ cậu chưa bao giờ sinh con đúng không? Lý Hồng Mai kéo và đẩy Võ Tổng ra ngoài. Kim Liên dùng thêm một chút sức lực nữa. Kim Liên à, 2 ngày này Võ Tổng vất vả quá nhiều rồi, cậu ấy kiếm tiền mua đồ Tết, dùng thêm sức đi. Kim Liên này, 2 ngày này Võ Tổng, cậu ấy thương con nhiều lắm, dùng thêm sức nữa đi. Kim Liên la thét đau đớn. Tiếng la vang trời, Võ Tổng đứng ngoài cửa sợ hãi mất hết lý trí. Năm xưa ngày 23 tháng Chạp, Kim Liên sinh xong máu chảy như suối, đau đớn kêu la một hồi, dần mất hơi thở. Đứa bé bà Trương cố kéo ra đã chết non. Bây giờ Kim Liên vẫn là đau, giống như cảnh tượng từ kiếp trước. Vợ ơi, con ơi, tôi không phải người, tôi xin lỗi các người. Dì Mai, anh ấy mới thay đổi tốt trong 2 ngày này, sao bây giờ lại khùng điên nữa rồi? Vợ ơi, tôi là kẻ đồi bại, tôi xin lỗi em đừng chết, tôi cầu xin em đừng chết. Liên, anh sẵn sàng đổi mạng sống của anh lấy mạng mẹ con em. Dì Mai hét lên từ trong phòng. Võ Tổng, ngừng gào thét được không nào, đi ngủ đi. Dì ơi, đừng mắng anh ấy sợ thôi. Dì ơi, sao đau thế này, sinh con ai chẳng đau. Con nói sinh vào rằm tháng Giêng mà dì cũng chưa chuẩn bị kỹ, đẩy mạnh lên, đầu ra rồi. Kim Liên là hết muốn bay nóc nhà. Võ Tổng nghe thấy tiếng khóc lớn của đứa bé. Võ Tổng bỗng nhiên ngơ ngác, sợ đến nỗi mắt tối sầm lại, hết hồn, ngã quỵ xuống, nằm bẹp bên ngoài cửa. Võ Tổng, sao cậu nằm bẹp ở đây vậy? Dậy đi, tỉnh lại đi. Đầu Võ Tổng trôi bồng bềnh, nằm lấy Lý Hồng Mai. Dì ơi, tôi muốn vợ con tôi. Vợ con cậu bình an, sao phát cuồng thế? Võ Tổng thấy cửa mở, xông thẳng vào phòng. Con gái bé bỏng của cha. Lúc này Võ Tổng mới nghe tiếng khóc đầu đời của đứa trẻ. Bà Trương hai tay đầy máu, sợ quá, lại ngồi phịch xuống đất. Hôm nay cậu điên rồi à? Vợ sinh con mà cậu loạn cả não ra. Cậu ra ngoài mau đi. Võ Tổng ngồi dưới đất kéo Lý Hồng Mai, thân hình lung tung. Dì ơi, tôi nghe thấy con gái tôi khóc. Con gái tôi không sao chứ? Không sao, sinh ra rồi mà. Thật không sao. Hắn đứng dậy, miệng gọi. Bối Bối, con ngoan của bố đây rồi. Võ Tổng tiến lại giường hai mẹ con, bị Lý Hồng Mai kéo lại. Võ Tổng, cậu bị bệnh gì vậy? Một người đàn ông to xác chạy vào làm gì? Võ Tổng bị Lý Hồng Mai kéo không lại gần được. Võ Tổng nghe lời gì ra ngoài đi. Sáng mai anh lại xem con gái dưới tay bà Trương khóc, tiếng khóc lớn. Võ Tổng phịch quỳ xuống đất, đầu sụp xuống đất, cúi đầu lạy vợ, người đã vượt qua khó khăn và sinh con gái cho mình. Cúi đầu lạy dì Mai đã cứu sống vợ con mình, và cúi lạy bà Trương. Hồng Mai nhìn Võ Tổng quỳ xuống cúi đầu, trong lòng bà xúc động mạnh, người đàn ông này thật lòng yêu thương vợ con. Võ Tổng qua nhà tôi lấy một chiếc chăn, đêm nay tôi canh giữ ở đây. Chăn ư, có, tôi mua 2 tấm chăn bông mới rồi. Võ Tổng quay người chạy ra ngoài, 2 cái chăn bông mới được ôm vào, có bà Trương và dì Mai canh đêm nay. Võ Tổng lòng không lo nữa, trời sáng dần. Bà Trương quay người dậy, nhìn Kim Liên từ trên xuống dưới. Hồng Mai, tôi về được rồi chứ? Bà Trương, thật ngại quá, tôi không thể dẫn bà về. Lúc nào vợ tôi khỏe rồi, tôi mang quà lớn đến cảm ơn bà. Bà Trương uống một bát cháo nóng cho cơ thể ấm rồi hãy đi.
Bà Trương nhận lấy cái bát. Ai nói Võ Tòng lêu lổng, biết quan tâm người ta thế cơ mà. Bà Trương uống xong cháo, rồi ra khỏi nhà. Bà Trương, 2 ngày nữa tôi đến cảm ơn bà. Võ Tòng suy nghĩ, bà Trương có thể báo đáp bằng quà lớn, nhưng những năm dì Mai chăm sóc họ, không phải chỉ một câu cảm ơn có thể diễn tả hết được.